Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 281, ngay khi Thạch Hạo dục hỏa chúng sinh thì bất ngờ lão cổ dịch lại nói món nợ Thạch Hạo nợ cổ tộc bây giờ đã đến lúc trả. Biết được tin này, Thạch Hạo lập tức ngơ ngác không hiểu chuyện gì xảy ra, thế nhưng lão cổ dịch kia chỉ cười nhẹ. Sau đó lão liền nói Thạch Hạo hãy đi cùng mình trở về tộc. Nghe vậy, Thạch Hạo cũng không thể nào từ chối được. Bởi vậy mà không lâu sau, cổ dịch đã dẫn Thạch Hạo tới một nơi ở sâu trong khe núi, ở nơi đó ngập tràn gió tuyết đang thổi xuống. Tiếp theo, cả hai dừng lại trước một cánh cửa đá khổng lồ cao chót vót, vừa tới, cổ dịch liền quỳ gối xuống trước cánh cửa đá kia. Chớp mắt, chỉ thấy từ nơi hắn dập đầu, một luồng ánh sáng xanh liền tỏa ra khắp nơi này, khiến nơi đây như sáng bừng, cánh cửa đá từ từ mở ra. Nháy mắt sau, trước mắt Thạch Hạo liền xuất hiện một cảnh tượng không gian rộng lớn, cổ dịch cũng lập tức dẫn hắn vào bên trong. Hai người cứ thế tiến sâu vào bên trong căn phòng đá. Vừa đi, cổ dịch vừa nói cho Thạch Hạo biết, cổ tộc năm xưa vốn dĩ có thể xuất hiện một vị tiên vương, nhưng lại bị chính tổ tiên Thạch tộc tự tay hủy hoại, khiến Thạch tộc nợ cô tộc một vị bất hủ chí vương. Bên cạnh đó, pháp môn dĩ thân vi chủng mà Thạch Hạo tu luyện vốn đã được đưa ra từ thời tiên cổ, và cổ tổ của cổ tộc chính là một trong những người khởi xướng, diễn xướng sáng tạo ra nó. Lý do cô tộc trước tiên phế bỏ Thạch Hạo rồi mới giúp anh khôi phục vô địch chân thân là nhằm cống hiến hạt giống dĩ thân vi chủng này cho cổ tổ, giúp ông trở thành một tiên vương cái thế thực thụ. Khoảnh khắc bí mật được nói ra, cùng là lúc Thạch Hạo và cổ dịch dừng lại trước một cái bệ đá khổng lồ. Người ngồi ở bệ đá phía trước chính là cổ tổ. Vừa gặp, Thạch Hạo đã có cảm giác người kia vô cùng khó lường, sâu không thấy đáy. Bất ngờ, người kia nhấn nhẹ ngón tay một cái vào mi tâm của Thạch Hạo. Trong phút chốc, Thạch Hạo cảm thấy mi tâm nóng rát rồi phát sáng và hiện lên hai chữ tội huyết. Chữ tội huyết đánh tan mây, tia chớp dày đặc là ký hiệu huyết thống độc nhất của Thạch tộc hiện ra. Đến đây, người ngồi trên bệ đá kia mới lẩm bẩm nói, không sai, chính là đời sau của Thạch tộc. Nói rồi, vị này làm thêm những hành động rất lạ trên người Thạch Hạo. Cũng bởi vậy, Thạch Hạo vốn tưởng rằng mình sẽ bị đại lão cổ tổ đoạt xá, nhưng cổ tổ vốn không thèm dùng đến phương thức này. Bởi lẽ nếu đã đọa lạc đến mức phải đi đoạt lấy đại đạo trùng tử của người khác, thì cổ tổ làm sao có thể đi đến bước đường đỉnh cao ngày hôm nay. Do đó, cuộc gặp gỡ đầu tiên giữa Thạch Hạo và cổ tổ đã kết thúc êm đẹp. Cuối cùng, chỉ thấy cường giả cái thế của cổ tộc chỉ phất tay nói, nếu như trụy lạc đến mức đi đoạt hạt giống đại đạo đã đạt tới bước kia của người khác, vậy ta có thể đi tới một bước này ư? Thế gian sớm đã không có cổ tộc rồi. Chuyện này không hề có chút trợ giúp nào cho ngài ư? Liên quan tới tiên vương, ngươi không hiểu, đi đi. Nghe vậy, chí tôn đế tộc là cổ dịch liền hành lễ rồi lập tức dẫn theo Thạch Hạo rời khỏi nơi cư trú của cổ tộc. Không lâu sau, khi cả hai vừa ra bên ngoài, đã có rất nhiều người vây lấy cả hai và hỏi về tình hình. Đáp lại, cổ dịch chỉ nói qua qua mà thôi. Đúng lúc này, từ trên thế giới thụ rơi xuống một tấm pháp chỉ với nội dung tạm thời xá miễn cho Thạch Hạo. Vì vậy, hắn không bị đưa về chiến thần thư viện hay thiên lao mà được tự do du ngoạn trên mảnh đất dị vực. Tất nhiên, trên người Thạch Hạo cũng bị bất hủ giả để lại 6 đạo ấn ký, dù đi đến đâu cũng sẽ bị các đại nhân vật cảm ứng được. Cứ như thế, Thạch Hạo bắt đầu cuộc sống du ngoạn dị vực. Trong thời gian này, hắn không chỉ đi qua nơi cư trú của Xích Vương mà còn gặp rất nhiều người đáng thương đến từ Cửu Thiên. Khi chuyến du ngoạn kết thúc, hắn nhận được thiệp mời tham dự trà đạo hội. Cần biết rằng ở dị vực có một cây tiên dược tên là Ngộ Đạo Trà Thụ, mỗi một chiếc lá của nó đều vô giá. Từng có người chỉ uống một cốc trà ngộ đạo mà trong thời gian ngắn đã đột phá chí tôn, trở thành bất hủ cường giả. Trà đạo hội chính là thịnh hội lớn được tổ chức vào thời điểm lá trà ngộ đạo chín. Một sự kiện như vậy dĩ nhiên Thạch Hạo phải đến khám phá một chuyến. Tuy nhiên, khi vừa đến chân núi Ngộ Đạo Sơn, Thạch Hạo phát hiện một bé gái đến từ Cửu Thiên vì bảo vệ bà nội mà suýt chút nữa bị một sinh linh vương tộc dẫm chết. Vì bảo vệ đồng bào, Thạch Hạo đã trượng nghĩa ra tay, tung một đạp đá bay sinh linh vương tộc đang hành hung nó. Điều khiến Thạch Hạo phẫn nộ nhất chính là sau khi tiến vào Ngộ Đạo Sơn, anh còn phát hiện ra đồ ăn thức uống trên bàn của các sinh linh dị vực lại chính là những đứa trẻ nhân tộc còn sống. Thậm chí, tên phò mã thuộc một mạch Xích Vương còn thản nhiên nuốt sống một đứa trẻ ngay trước mặt anh, mà bé gái anh cứu lúc trước vốn cũng nằm trong danh sách thức ăn trên đĩa của chúng. Cảnh tượng hung tàn này thực sự khiến Thạch Hạo phẫn nộ đến cực điểm. Hắn không nói nhiều lời, lập tức tung một đấm đập nát người của sinh linh vương tộc trước đó, sau đó diệt sát toàn bộ những kẻ ra tay ngăn cản mình. Và trong tập tiếp theo, để trút giận cho các đồng bào Cửu Thiên, Thạch Hạo sẽ oanh sát đế tộc phò mã thuộc một mạch Xích Vương, đồng thời tiêu diệt một cao thủ thuộc top 10 thế hệ trẻ của dị vực. Vậy thì liệu rằng trận chiến này sẽ còn hấp dẫn thế nào? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.